Có độc thật này. Hơn nữa chính là hạt mã tiền. Vị này là bạn của ta và Lưu Lăng Quân, Phí Kê Sư, đệ tử của Dược Dương. Đệ tử của Dược Dương đương nhiên sẽ không lừa người. Quỳ Diệm cảm tạ ơn cứu mạng ba vị. Không cần khách sáo. Đi xem tranh trước đi. Từ lâu đã nghe nói có một bức tranh như vậy, nhưng chưa bao giờ nhìn thấy. Không ngờ lại sống động như thật đến vậy. Đây là tranh ta chép lại dựa theo trí nhớ. Thời gian quá ngắn nên vẽ không đẹp, để Ngụy Quyền Quý chê cười rồi. Không đâu, vẽ rất đẹp. Mọi người nhìn này. Đây là Hiếu Kính Hoàng đế. Người này chính là ta. Lúc đó ta là thư lệnh của Cứu Mục Thự. Vậy vị quan quân này chính là Chu Linh sao? Đúng. Lúc đó Chu đại tướng quân là tá vệ của thái tử, xuất phủ tư giai. Đây là Trịnh Trọng. Lúc đó ông ấy là thử thừa thật quan thự. Vậy những người khác thì sao? Đây là một cung nữ. Vì tay bà ấy rất khỏe, nên Hiếu Kính Hoàng đế đã dạy bà ấy chơi mã cầu. Ngài còn nhớ tên bà ấy không? Hình như tên là gì đó Thúy. Bạc Thúy. Đúng, chính là cái tên đó. Vậy người này thì sao? Vẽ sau lưng như vậy sao ta nhận ra được chứ? Nhưng mà người chặn bóng ở bờ ao là một thái giám. Người này rất nhanh nhẹn. Hiếu Kính Hoàng đế gọi là Tiểu Hỷ Tử. Mấy năm trước ta từng gặp hắn trên phố một lần. Đã trở thành một kẻ ăn xin. Hình như là vì trộm cắp nên bị đuổi khỏi cung. Ngụy Quyền Quý, ngài đợi chút, ta sẽ quay lại ngay. Hai vị, đừng úp mở nữa. Lẽ nào muốn Ngụy Diệm ta sốt ruột chết sao? 3 ngày trước phát hiện ra một thi thể ở quyện Giàng Niên. Đã khám nghiệm trúng độc hạt mã tiền. Và phần đầu còn có vết thương do bị đánh. Giờ nãy ta khám nghiệm lần nữa thì phát hiện hắn là một thái giám. Tiểu Hỷ Tử, bức tranh này sao lại tà quái như vậy chứ? E rằng là hung thủ cố ý làm vậy, giết người dựa theo bức tranh này. Chuyện này khiến ta nhớ đến tranh Thạch Kiều ở Nam Châu. Nếu là như vậy thì người chưa rõ danh tính trong tranh có lẽ chính là hung thủ. Theo lời Mã Mông nói, cả Điền Trung tỉnh không có ai biết tác giả của bức tranh này là ai. Vậy thì thân phận của người chỉ có bóng lưng này. Trong hồ sơ cũ của Đại Bộ chắc là có ghi chép danh sách quan viên nhậm chức ở Đông Cung năm xưa. Ta lại nhớ ra một người, Quỷ Thị Lệnh hiện giờ phong thái. Người này thích làm ra những thứ kỳ lạ. Hiếu Kính Hoàng đế cũng ham chơi, vậy nên thường mời ông ta đến Đông Cung. Các người đến tìm ông ta đi. Có lẽ ông ta có thể nhớ lại chuyện năm đó. Vậy thì chia làm 2 ngã. Phiền 2 vị quyền quý đến cho quỷ một chuyến. Anh Đào, cô bảo vệ, Tiết Hoàng, Hiểu Quân theo ta đến lại bộ, tra hồ sơ xuyên tim. Vậy ta thì sao? Dạo này bọn họ đều bận. Tiệm đá bào đều do một mình ông chủ Phí lo liệu. Mệt lắm đúng không? Giờ nghỉ ngơi sớm đi. Đúng là hơi mệt. Đợi đã. Vật này có thể thử độc. Còn nữa, cái này nếu trúng độc không nặng có thể cứu mạng. Đa tạ. Phải rồi, đưa tranh cho ta. Để ta xem nào. Các người tìm đúng người rồi đấy. 40 năm trước ta thường đến Đông Cung. Đúng thế. Vậy này chính là Thái tử Quận. Lúc ngày ấy chết, ta đã khóc 3 ngày 3 đêm đấy. Ta cứ nghĩ vận số đại đường sẽ suy vong từ đây, không ngờ kéo dài đến ngày nay lại còn chiều hướng ngày càng thịnh vượng. Ông nhìn này,
Người này chẳng phải ông sao? Đúng. Phong lệnh, bọn ta muốn nhờ ngài nhìn xem người này là ai. Người này là thổ đột Giang Trân. Đúng, chính là hắn. Nội thị hiếu kính hoàng đế, tin tưởng nhất. Sao ta lại quên mất hắn chứ? Đa tạ lão thần tiên. Vậy bọn ta phải mau chóng về điều tra tung tích thổ đột Giang Trân. Không cần điều tra, hắn đang ở chợ quỷ của ta. Sau khi từ quan, hắn không còn chỗ nào để đi, nên đã đến chợ quỷ làm chủ bạc cho ta. Phía sau miếu thổ địa của chợ quỷ có một căn nhà, hắn làm việc, ăn ở đều ở đó. Tốt quá. Vậy phiền ngài dẫn đường. Tránh ra, sao không mở cửa hả? Nếu không chỉ nhận chứng nhận tạm trú, thì 1 năm sau có thể đổi lấy chứng nhận thường trú, 3 năm sau có thể đăng ký nhập tịch Trường An. Thì ta chẳng thèm làm cái chứng nhận giới dẫn này đâu. Đợi lâu vậy rồi, đợi thêm chút đi. Chắc lão thái giám đó uống say rồi, chưa tỉnh. Anh Đào, Phong lệnh, phong tỏa tin tức, cứ nói là thổ đột Giang Trân đã chết, nhà môn đang truy nã hung thủ. Ta hiểu. Lại nghe người à? Lễ để làm việc nghĩa, tín để giữ lễ nghi, luật để ngăn cái ác. Nếu luật pháp không thể chấn chỉnh cái ác, thì tự khắc có người ra tay. Làm nhiều chuyện bất nghĩa, ác rước quả vào thân. Cái ác nhất định phải chịu trừng phạt. Liễu huynh nói câu nào cũng trích dẫn Xuân Thu, bảo sao đám học trò ôn thi đều ca tụng huynh là nhà nho Xuân Thu. Ta không dám nhận. Ta nhớ được người mệnh danh là nhà nho Xuân Thu trước đây là thầy của hiếu kính hoàng đế Quách Du. Đó mới là nhà nho chân chính, không thể sánh bằng. Đi đây. Liễu huynh, dạo này huynh đang bận việc gì thế? Làm việc ta nên làm. Có thể cho ta biết đôi chút không? Khổng Tử nói giống như đắp núi, chỉ còn một giọt nữa là xong. Mà ngừng, đó là tại ta muốn bỏ dở vậy. Lại ví như ta đắp hang hố thành đất bằng, chỉ đổ thêm một giọt đất nữa thôi, ta có thể cố gắng tiếp tục. Đó là do ta muốn tiến đến thành công. Liễu Tử Quy ta sẽ không để công sức đổ sông đổ biển. Huynh còn chưa nói huynh đang làm gì mà. Đến lúc đó huynh sẽ biết thôi. Câu vừa nãy không phải ở trong Xuân Thu, mà là ở trong Thiên Tử Hãn của Luận Ngữ. Lão gia, có phòng bị rồi đấy nhỉ? Mã Mông, Điện Trung thiếu giám, biết là người của bệ hạ là tốt. Ta đến lấy mạng ông là vì bệ hạ muốn lấy mạng ông.
Đây là thứ bệ hạ ban cho ông. Ăn đi. Bệ hạ mà ngươi nói không phải là đương kim thiên tử đúng không? Lão già, xem ra ông vẫn còn nhớ việc ác mình từng làm gì. Ông nói đúng. Ta phụng lệnh hiếu kính hoàng đế đến đòi mạng ông. Đồ khốn kiếp, giả thần giả quỷ. Lão phu sẽ bắt ngươi để trả thù cho Chu Linh và Trịnh Trọng. Lão già, ông còn muốn trả thù sao? Người quyền quyến nghỉ ngơi đi. Mật thám phụ ông Châu chữ Anh Đào đến bắt tội phạm. Nữ tử, ta không tra tay với cô. Cô cũng đừng có đến đây nộp mạng. Chưa biết ai chết đâu. Ngươi là ai? Tư pháp tham quân Ung Châu Lưu Lăng Phong, còn không mau khoanh tay chịu trói. Ngày danh ngươi đã lâu. Xem ra trúng mai phục rồi. Không thể để công sức đổ sông đổ biển. Tiếp chiêu. Dùng ám khí trước mặt ta sao? Anh Đào, không được. Kẻ này liên quan đến nhiều vụ án mạng. Cần 3 ti cùng thẩm vấn ghi lời khai. Muốn thẩm vấn ta sao? Mơ đi. Ta là Điền Trung thiếu giám, là người của bệ hạ. Các người làm gì được ta? Điền Trung thiếu giám, lẽ nào ngươi thật sự coi mình là Mã Mông sao? Mã thiếu giám, ra đây đi. Sao ngươi lại biến thành dáng vẻ của ta vậy? Nếu ta đoán không nhầm thì đây là một loại mặt nạ vô cùng mỏng nhẹ. Khuôn mẫu cần phải lấy từ trên mặt của người thật. Mà thiếu giám, quên phải suy nghĩ kỹ lại xem kẻ nào có cơ hội làm vậy. Lúc mới đến Kinh Thành, ta không có nhiều bạn bè. Chỉ có bạn học Liễu Tử Quy vô cùng thân thiết, uống rượu với nhau. Nghe huynh ấy nói về Xuân Thu, ta từng say rượu ở lại Liễu phủ. Liễu huynh, lẽ nào là huynh thật sao? Mã Mông nhà ngươi xuất thân thấp hèn, tư chất tầm thường, mà lại có cơ hội làm Điền Trung thiếu giám. Còn ta, hậu duệ danh nho, nằm lòng Xuân Thu, nhưng lại không được trọng dụng. Chỉ trách đương kim thiên tử ngu ngốc. Nếu hiếu kính hoàng đế còn tại thế thì ta đã là tể tướng rồi. Liễu Tử Quy, còn không mau tháo mặt nạ ra. Ta cứ không tháo, các người không bắt được ta. Đương nhiên ta sẽ không nhận tội. Đêm qua lúc ta đọc hồ sơ của Đông Cung ở lại bộ, phát hiện ra một cái tên Quách Tư Cung. Nếu không phải hiếu kính hoàng đế đột nhiên băng hà, thì người này đã vào Đông Cung và được giao trọng trách lớn. Còn nữa là Quỷ thị lệnh Phong lão thần tiên cũng đã xem bức tranh Sảnh Cung ca và nhớ lại một chuyện xưa. Người chính là con trai của Quách Thái Phó sao? Có biết chơi mã cầu không? Không biết. Vậy thì đáng tiếc quá.
Tuy không biết chơi mã cầu, nhưng học trò từ nhỏ đã giỏi vẽ tranh. Nguyện vẽ tranh, chơi mã cầu cho điện hạ. Đây là một ý hay đấy. Đợi lát nữa tạnh mưa, ta sẽ gọi bọn họ đến chơi mã cầu cùng ta. Ta muốn xem thử ngươi vẽ ra sao. Tranh này chắc chắn có thể lưu danh ngàn đời. Ngươi chính là con trai của Quách Thái Phó sao? Có biết chơi mã cầu không? Không biết. Vậy thì đáng tiếc quá. Tuy không biết chơi mã cầu, nhưng học trò từ nhỏ đã giỏi vẽ tranh. Nguyện vẽ tranh, chơi mã cầu cho bệ hạ. Đây là một ý hay đấy. Đợi lát nữa tạnh mưa, ta sẽ gọi bọn họ đến chơi mã cầu cùng ta. Ta muốn xem thử ngươi vẽ ra sao. Tranh này chắc chắn có thể lưu danh ngàn đời. Ngươi tự cao tự đại như vậy là đang so sánh mình với Cố Khải Chi đấy à? Cố Trường Khang chẳng qua có khả năng hội họa đỉnh cao, tài hoa hiếm có do sự si mê cuồng nhiệt. Ta thông hiểu kinh điển hơn ông ta, có thể đọc ngược cuốn Xuân Thu. Điện hạ nghĩ trong vòng 10 năm danh tiếng của ta không vượt qua ông ta sao? Thư sinh điên cuồng đó, ta nhớ ra rồi. Hắn là con trai của đại nho Quách Du. Đúng, chính Quách Tư Cung này đã dâng lên Điện Trung Tỉnh một bức bình phong 10 năm sau khi hiếu kính hoàng đế băng hà. Mà trên bức bình phong đó chính là bức Sảnh Cung Ca. Liễu huynh, mỗi lần huynh đến tìm ta đều ngẩn người trước bức bình phong đó. Chẳng lẽ huynh có liên quan gì đến Quách Tư Cung? Liễu huynh, hãy trút bỏ lớp ngụy trang của huynh đi. Liễu Tử Quy, sao huynh lại làm như vậy? Những người trên bức tranh kia đều là do huynh giết sao? Bọn họ đáng chết. Từng người đều đáng chết. Đó là một mùa xuân nhiều năm về trước. Khi ấy, đại nho Quách Du đang giảng giải Xuân Thu cho hiếu kính hoàng đế nghe. Thái tử, nếu điện hạ cảm thấy việc thương thần giết vua trong Xuân Thu quá tàn khốc, là điều thần tử không nỡ nghe, thì bắt đầu từ ngày mai, thần sẽ đổi sang dạy điện hạ lễ ký. Thái tử, sao còn chưa tắt thở? Trúng độc hạt mã tiền chẳng phải sẽ chết rất nhanh sao? Ta nhắm vào thái dương của hắn, dán cho hắn một gậy mã cầu, để hắn khỏi phải chịu đau đớn. Thế nào? Không thể chỉ có mình ngươi đánh được. Nếu muốn ra tay, mỗi người có mặt tại đây đều phải có phần. Ngươi sợ rằng nếu không làm thế, sau này sẽ có người để lộ bí mật sao? Chẳng phải chúng ta làm việc theo lệnh sao? Sợ gì chứ? Sợ rằng sau này người ra lệnh sẽ hối hận. Ý của Ngụy Diễm hay đấy. Cứ quyết định như vậy đi. Tiểu Hỷ tử, ngươi cũng phải ra tay. Ta, nếu không thì cứ ăn hết chột bánh hồ còn lại, rồi chôn cùng điện hạ. Đừng. Ta làm được. Mau ra tay đi, ngươi trước. Ngươi nói bậy. Quách Du đang bịa đặt đó. Ngụy Quyền Quý, không cần phải kích động như vậy. Kẻ tung tin đồn e rằng không phải Quách Du. Ngài nghe hắn nói hết đã. Tổ phụ ta đã kể hết những gì người mắt thấy tai nghe cho phụ thân ta, rồi u quốc mà chết. Trong chưa đầy 1 năm sau khi hiếu kính hoàng đế băng hà, con đường công danh rộng mở của phụ thân ta cũng đứt đoạn. Về cái chết của hiếu kính hoàng đế,
Trước khi lâm chung, người đã nói cho ta biết bí mật của Bất Sảnh Cung Ca và dặn dò ta phải báo thù cho hiếu kính hoàng đế. Quách Tử Quy ta bèn theo họ mẹ và lẻn vào Trường An, chờ đợi cơ hội. Mãi cho đến khi Mã Mông từ một tư pháp tham quân Hàng Châu nhỏ bé nhảy giọt thành điện trung thiếu giám, quan tứ phẩm đấy. Ta vừa ngưỡng mộ, vừa có chút ghen tị với hắn. Nhưng ta lại nhìn thấy cơ hội trả thù. Ta đã lấy danh nghĩa của hắn gửi cổ Lâu Tử cho những kẻ đó, ai lại từ chối chứ? Đây chắc là ý tốt của bệ hạ. Đại tướng quân, còn cần ta nói toạc ra sao? Vậy thì xin đa tạ thiếu giám. Quỷ thị lệnh phong lão thần tiên còn nhớ lại một chuyện. Thái tử Hoằng rất tôn trọng thầy mình là Quách Du, từng tặng lại cây gậy mã cầu bằng vàng do Cao Tông Hoàng đế ban cho vị đại nho này. Vật mà ngươi đang mang theo lúc này chính là nó, phải không? Phải. Thì đã sao? vốn muốn đổ độc hạt mã tiền vào miệng của Ngụy Diễm, rồi dùng chính thủ đoạn của bọn chúng dùng để mưu hại hiếu kính hoàng đế, mà đối phó với bọn chúng giống như đã làm với những kẻ kia. Mà thiếu giám, tại sao? Rốt cuộc ngươi là ai? Cây gậy vàng cho bệ hạ ban đã không thể nhuốm máu thổ đột Văn Trân. Tuy lão Hoạn Quan đã chết, nhưng vợ ta cũng giống như Tống Tương Công thất bại ở sông Quằng, chỉ còn lại sự tiếc nuối. Ngươi đừng có ở đây mà chà đạp Xuân Thu nữa. Ngươi có biết bức bình phong có vẽ Sảnh Cung Ca đã được đưa vào Điện Trung Tĩnh thông qua ai không? Là ta, thổ đột Văn Trân. Ông vẫn chưa chết sao? Cái mạng già này của ta chết cũng không đáng tiếc. Chỉ tiếc là năm xưa ta giúp cha người đưa bức bình phong vào Điện Trung Tĩnh mà cũng không chữa khỏi được bệnh điên của hắn. Ông nói gì cơ? Thổ đột nội thị, ông là bạn tốt của cha ta, xin hãy giúp ta một tay. Không phải lão không muốn giúp, chỉ là mọi người đều nói ngươi bị bệnh. Ta cũng chẳng biết nên giúp ngươi thế nào. Ta vừa hoàn thành bức tranh hiếu kính hoàng đế cho Mã Cầu, còn có tên là Sảnh Cung Ca, đẹp đẽ vô cùng. Chỉ cầu xin thổ đột nội thị giúp ta đưa nó vào Điện Trung Tĩnh. Ta tin rằng một khi đương kim thánh thượng nhìn thấy, chắc chắn sẽ bị tài quá của ta thuyết phục. Như vậy thì con đường công danh của ta sẽ có hy vọng. Được rồi, để mặt cha ngươi, lão đồng ý giúp ngươi. Theo ghi chép của lại bộ, lý do triều đình khôi phục chức cho Quách Tư Cung là vì ông ấy mắc chứng quan tưởng nghiêm trọng, nhất là sau khi Quách Du mất thì bệnh ngày càng nặng. Do đó, chuyện Quách Du từng mắt chứng kiến Thái tử Hoằng bị mưu hại hẳn là ảo tưởng của Quách Tư Cung. Không thể nào. Ta biết
Có rất nhiều người kể chuyện dân gian thường biên soạn cái chết của Thái tử Hoàng thành câu chuyện để mê hoặc bách tính. Trong những lời thêu dịch của họ, thiên hậu trở thành kẻ chủ mưu đứng sau. Thậm chí có người còn nói xấu Cao Tông Hoàng đế. Mà những cửu thần Đông Cung như bọn ta lại trở thành đồng lõa. Người có biết sau khi điện hạ mất, Cao Tông và thiên hậu đã vô cùng đau xót. Nếu không, tại sao lại truy phong ngày ấy là hiếu kính hoàng đế và chôn cất tại Hoàng Lăng theo nghi lễ dành cho thiên tử? Ta chính tai nghe Cao Tông Hoàng đế nói rằng cái chết của Hoàng là tổn thất của xã tắc. Đế quốc mất đi một vị vua hiền và cũng mất đi một vua mã cầu. Đến giờ lão vẫn còn nhớ như in cảnh tượng Cao Tông Hoàng đế nước mắt giàn giụa khi nói những lời này. Không thể nào. Không thể nào. Các người không thể thuyết phục được ta. Phụ thân ta là nam nhân xuất sắc nhất trên thế gian. Nếu không phải Thái tử Hoàng bị các ngươi hại chết, ít nhất ông ấy cũng có thể làm đến chức tể tướng. Còn Quách Tử Quy ta cũng không thể nào văn võ song toàn, một thân tài qua mà không ai thấy được như bây giờ. Nguy Diễm, Thổ Đột, Văn Trân, các ông là hung thủ. Ta phụng thánh chỉ của hiếu kính hoàng đế tới đây lấy mạng các ông. Vật này là do bệ hạ ban tặng. Đây là báu vật mà hiếu kính hoàng đế ban cho Quách gia ta. Ta giết ông. Đừng, dừng tay. Ngụy Quyền Quý, xem ra tên Quách Tử Quy này cũng mắc chứng điên loạn. Tuy hắn đã thừa nhận tội lỗi, nhưng vụ án này liên quan đến nhiều trọng thần triều đình, vẫn cần phải do Ba Ty hội thẩm. Điên loạn cỡ này thì không cần Ba Ty hội thẩm nữa. Thiên tử lệnh cho Điện Trung Tỉnh phá hủy Bất Bình Phong này. Ta nghe nói rồi. Hiệu quân thấy rất đáng tiếc. Nếu chỉ xét về mặt hội họa, bức tranh này không thua kém gì tranh của Cố Khải Chi. Phá hủy nó thật sự đáng tiếc. May mà công chúa nghe được chuyện này, đã sai người đến lấy Bất Bình Phong rồi. Công chúa nói là nhìn tranh nhớ người để chơi đi nỗi buồn vì thương nhớ huynh trưởng. Khi hoàng đế hiếu kính băng hà, công chúa mới 10 tuổi. Nghe nói mối quan hệ huynh muội của họ rất tốt. Dù đây có phải là cái cớ hay không, thì cuối cùng cũng giữ được kiệt tác hội họa này. Chỉ là không biết bức tranh này liệu có thể lưu truyền đến ngàn năm sau hay không. Ai mà biết được chuyện của ngàn năm sau chứ. Bệ hạ. Ai Nhân, bột xích tiễn hôm nay đã làm xong chưa? Nghe nói bệ hạ vì vụ án Sảnh Cung Ca mà tức giận, khiến An Nhân lo lắng, đến mức hồn quên cả việc phải làm. Thật sự đáng chết. Bây giờ nô tỳ sẽ đi nấu ngay. Không vội. Nàng có biết đêm qua trẫm đã mơ thấy nàng không? Bệ hạ đừng dọa nô tỳ nữa. Nhưng không phải ở kiếp này. Dù là kiếp nào,
Chỉ cần được ở bên cạnh bệ hạ là đủ. Trẫm mơ thấy ngàn năm sau, trẫm không còn là thiên tử nữa, mà chỉ là một người làm thuê trong tiệm tạp hóa. Người làm thuê? Vậy đô tỳ thì sao? Nàng không phải người phàm, mà là một thần tử, có thể lên trời xuống đất.